Anh thầy đấy thôi mà đấy không có chỗ đi xé xuống. Anh ơi, là cái có cái phải dẻo mà. Con đâu? Tàu đi, tàu cạn. Mà cái này như bà ngay mà mình có tố không? Đầy yếu tố. Nó hung linh rồi vậy. Thôi máy có xe cầu đi quá, lô cho 5 lố. Bạn nữa. Bọn ga này. Vậy này thì thiếu không dọc. Bá từ phóng gió phẫu thuật. Con tên phải để con cái Mà thì quái cơ nhớ chạy. em cần lửa cháy cho to. Chạy to giá của to luôn. Đó, đi đây.